Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một công thức bánh không cần lò nướng, không cần chiên ngập dầu, ngon hơn cả bánh cam với cách pha bột nếp vừa mới lạ vừa đặc biệt, giúp vỏ bánh được giòn ngon hơn, kết hợp phần nhân khoai môn dẻo mềm bên trong, làm cho mình ăn vào có cảm giác rất là ngon miệng mà không bị ngán. Trước tiên, để chuẩn bị phần nhân khoai môn này sau khi gọt vỏ rửa thật sạch, cân được 250g. Mình sẽ đem đi cắt nhỏ, sau đó đem hấp cho tới khi khoai mềm hoàn toàn. Thời gian hấp khoảng 15 tới 20 phút. Khi khoai đã mềm hoàn toàn thì mình tắt bếp, để khoảng 5 phút cho khoai nguội bớt. Sau 5 phút lần lượt cho vào cối xay sinh tố, 65g đường cát, 1 muỗng cà phê bột mì, 1 muỗng cà phê tinh bột bắp. Khoai môn nấu chín lúc nãy, mình cho đường, bột trước khoai thì mình xay sẽ dễ dàng hơn. 120g nước cốt dừa, 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê vani. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích có màu đậm hơn thì cho một giọt màu tím hoặc một ít nước lá cẩm. Sau đó xay thật nhuyễn và lọc qua rây để khoai được mịn hơn. Cho vào chảo chống dính 1 muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Khi dầu nóng, cho hết phần khoai môn lúc nãy vào. Mình xên khoai ở lửa vừa cho tới khi phần khoai này đặc lại. Sau khoảng 10 phút, khoai bây giờ rất là dẻo và rất là mềm. Hạ lửa nhỏ, tiếp tục xên thêm khoảng vài phút nữa, cho tới khi khoai này mình vo viên thành một khối không bị chảy xệ. Đừng xên khoai khô quá, vì nếu khô một chút phần nhân ăn không được ngon. Tổng cộng thời gian xên nhân của Hana khoảng 20 phút. Nhân không dính chảo nhưng mà vẫn còn dính với dẹp. Chỉ cần mình vo viên thử, viên nhân không chảy xệ và biến dạng là được. Cho nhân ra ngoài dĩa và để thật nguội trước khi gói bánh. Kế tiếp, mình chuẩn bị phần bột. Cho vào son 100ml nước. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường cát và 1 muỗng canh dầu ăn khuấy đều, đậy nắp lại nấu sôi. Khi nước sôi thì mình tắt bếp. Phần bột nếp Hana sử dụng 200g, thêm 100g bột mì đa dụng. Mình sẽ rây đều hỗn hợp bột này vào tô. Hôm nay mình sẽ làm bánh kết hợp hai loại bột nếp và bột mì, giúp cho vỏ bánh được giòn và ngon hơn. Khi rây hỗn hợp bột xong thì mình sẽ cho nước sôi vào từ từ, vừa cho vừa khuấy cho tới khi hết phần nước. Sau khi cho nước vào bột xong, mình không cần phải nhồi bột, chỉ cần dùng 2 bàn tay chà sát bột lại với nhau, giúp cho bột và nước được thấm đều. Và để khoảng 5 phút, cho tới khi bột còn ấm tay.
Để vỏ bánh được mềm xốp và ngon hơn thì sử dụng thêm men nở. Cho vào chén 100ml nước ấm khoảng 35 độ C. Thêm vào 3 gram men nở, khuấy đều, đậy kín lại để khoảng 5 phút để kích hoạt men. Sau 5 phút, men bây giờ nổi màng giống như màng gạch cua. Phần bột nếp, trước khi cho men vào, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ dùng tay trộn đều lên, đồng thời cũng dùng tay để cảm nhận xem bột đã nguội bớt chưa. Nếu bột chưa nguội bớt thì mình sẽ để thêm khoảng vài phút nữa, cho tới khi bột hơi còn ấm tay là được. Khuấy đều chén men lên, cho hết phần men này vào bột trộn đều. Sau đó dùng tay nhồi khoảng 5 phút, cho tới khi bột thành một khối mịn. Trong lúc nhồi bột, nếu bột vẫn còn khô, mình thêm nước vào từ từ và nhồi bằng cách nhúng tay vào nước, sau đó nhồi bột. Đây là cách thêm nước đơn giản và dễ nhất. Vì nếu mà mình đổ vào một lần thì lượng nước không chính xác, vì tùy theo độ hút nước của bột. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi thành một khối dẻo mịn. Thời gian nhồi bột tổng cộng khoảng 5 phút. Đây là khối bột Hana vừa nhồi xong, không quá khô cũng không quá ướt. Vo thử một viên ấn dẹp, bột không bị nứt là bột đạt. Túm tròn khối bột lại, sau đó cho một ít dầu ăn chống dính vào tô. Cho bột vào tô, áo điều dầu ăn lên mặt bột, bọc kín lại để nghỉ khoảng 1 tiếng để bột lên men. Đây là khối bột Hana để khoảng 1 tiếng. Nếu thời tiết lạnh, cô bác anh chị và các bạn mình để trong lò nướng mở đèn. Nếu thời tiết nóng, mình để khoảng 45 phút. Chỉ cần bên trong bột có những bọt khí li ti là được. Vì có bột nếp nên bột không thể nở gấp đôi. Cho một ít dầu ăn chống dính ra bàn. Cho bột lên nhồi sơ lại khoảng 30 giây. Sau đó chia bột thành 10 phần bằng nhau. Phần bột nào chưa làm tới, mình cũng nhớ đậy kín lại để tránh bột bị khô. Nhân bây giờ đã nguội hoàn toàn, lấy nhân ra ngoài, nhồi sơ trở lại và cũng chia làm 10 phần. Lấy một viên bột ra, nhồi sơ lại, dùng tay ép sát bột lại với nhau. Làm như vậy một chút, bột bánh mình chiên không bị nứt. Sau đó vo tròn và tạo lỗ hổng chính giữa, cho nhân vào bọc kín lại.
Nếu có khuôn, mình dùng khuôn để ấn bột, không có dùng tay cũng được. Chỉ cần ấn dẹp viên bột dày khoảng 1 cm là được. Khi tạo hình xong cũng nhớ đậy kín bột lại để tránh bột bị khô, không cần phải để cho bột nghỉ. Mình chỉ cần đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì xếp lần lượt phần bột bánh này vào. Đậy nắp lại. Mình sẽ áp chảo bánh ở lửa vừa và nhỏ khoảng 12 phút là bột bánh đã chín. Trong thời gian 12 phút, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thỉnh thoảng dỡ nắp ra trở đều mặt bánh để bánh được vàng đều. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi áp chảo được khoảng 12 phút. Bánh vàng cả hai mặt, mình sẽ vớt bánh ra, tiếp tục làm như vậy với tất cả bánh còn lại. Thành phẩm bánh bên ngoài vỏ rất là giòn xốp, phần bên trong thì nhân khoai môn dẻo dẻo bùi bùi, ăn rất là ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh ngon cho gia đình vào dịp cuối tuần. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.